Xin chào các bạn, lại là Hà đây. Các bạn có biết có hơn 1.000 chú chó đã được huấn luyện để phục vụ trong lực lượng quân đội Hoa Kỳ tham gia các cuộc chiến tranh ở Iraq và Afghanistan. Mark là một trong số chúng. Chú chó có thể dẫn đầu một nhóm lính Mỹ đến ngôi làng ở Afghanistan. Sát cánh bên Kyle, người bạn và cũng là người huấn luyện cậu ta, Mark nhanh chóng đánh hơi tài tình, ngay lập tức phát hiện ra khoang ẩn chứa súng và các loại đạn dược nguy hiểm khác. Thì ra, chiến tranh dân nhân là đây, dân làng đang làm nơi hậu cần cất giữ vũ khí cho những người lính ở phía bên kia chiến tuyến. Thật là đâu hết cả cái đầu với những đứa núp lùm này. Sau khi xong việc binh đao khói lửa, Kyle gọi điện về hỏi thăm tình hình ở nhà. Cha anh là Jay, một cựu sĩ quan quân đội, ông đang ở nhà cùng mẹ anh và thằng em trai, tên nó là Justin. Thằng bé có nét giống với Kyle nhưng cái tật ham chơi thì ôi thôi rồi. Nó cày game suốt ngày, thậm chí còn lén kinh doanh các chiến lợi phẩm trong game mà nó cày được để kiếm tiền cho gái ăn cà rem. Khác với ông anh, thằng em này không khoái chó, thậm chí nó còn sợ chó. Justin không thích nuôi chó chút nào. Nhìn qua màn hình, vợ chồng Jay cũng rất yêu mến chú chó Mark do con trai lớn huấn luyện. Kyle được cấp trên gọi đến văn phòng, cấp trên thông báo rằng số lượng súng bị đánh cắp ít hơn số lượng thu được trong làng vào ngày hôm trước. Cấp trên của anh ta nghi ngờ rằng ai đó trong nhóm của anh đã đánh cắp. Sau khi tìm hiểu, Kyle biết rằng thằng bạn thân, mà thân ai nấy lo, Tyler, là thủ phạm. Hai đứa là bạn cùng quê, lại cùng nhập ngũ, vì vậy Kyle không muốn đánh mất tình bạn này. Anh quyết định giữ im lặng để cho thằng bạn một cơ hội giải thích. Sau đó, Kyle phát hiện ra rằng Tyler đang buôn lậu vũ khí bất hợp pháp. Thay vì xin lỗi và dừng lại việc làm sai trái, Tyler năn nỉ Kyle bỏ qua cho anh. Nhiệm vụ kế tiếp, chú chó Mark đưa Kyle và các thành viên khác trong đội đến nơi vách đá. Nó dừng lại như thể đã cảm nhận được một điều gì đó nguy hiểm phía trước mặt. Chú chó thông minh nhiều lần nhưng lần này không được thánh độ nên xui xẻo rơi vào một cái bẫy do bọn khủng bố đặt ra. Nguyên nhân sâu xa là tại thằng bạn xấu xa Tyler âm thầm ra lệnh cho chú chó đi tiếp. Lọt vào trận địa mai phục, đạn khói, bom nổ tung trời, cậu chủ Kyle lao vào muốn cứu Mark. Không để ý đến những vụ nổ phát ra xung quanh mình, anh đã chạy đến để cứu sống chú chó. Anh hùng lúc Tyler ẩn mình sau vách đá và trơ mắt nhìn bạn mình lên bàn thờ ngắm gà khỏa thân trong làn bom đạn mà không hề có hành động trợ giúp gì. Gia đình Kyle rất đau lòng khi nhận được hung tin về cái chết của anh. Cả gia đình cùng nhau đến một nhà thờ dự buổi lễ tưởng niệm những người anh hùng đã ra đi trong trận chiến tại Afghanistan. Chú chó trung thành cũng được đưa đến đó. Khi ngồi bên quan tài của Kyle, Mark có vẻ rất buồn vì đã mất chủ và chống trả khi các sĩ quan quân đội cố gắng đưa nó về căn cứ của họ. Khi Mark bị cảnh sát đưa đi trong xe tải, chú chó thông minh nhìn thấy bóng dáng của người chủ cũ qua người em trai của anh ta, Justin. Chú chó nhìn Justin, dù chỉ mới gặp anh lần đầu tiên nhưng nó cảm thấy rất thân thiết với cậu. Có lẽ vì Justin trông khá giống anh trai mình. Nó tin rằng Justin sẽ chăm sóc nó như Kyle đã từng làm. Đáng buồn thay, Justin dửng dưng bỏ mặc Mark cùng các nhân viên cảnh sát vào ngày hôm đó. Một ngày nọ, mẹ Justin nhận được thông báo, chú chó Mark sẽ được quân đội đưa đi khỏi nơi trú ẩn động vật. Đây là cơ hội cuối cùng để đưa Mark về với gia đình, hoàn thành mong muốn của người anh quá cố. Thánh cày game lại chơi Free Fire, vừa chơi, anh vừa nhớ về lần cuối cùng cả nhà nói chuyện với anh trai mình. Justin biết, anh trai rất quý chú chó dũng cảm này. Justin quyết định đến thăm Mark tại nơi trú ẩn dành cho chó và xem xét đồ đạc và ảnh của Kyle. Người chăm sóc con chó nói với họ rằng, từ sau cái chết của chủ, Mark đã hành động rất hoang dã và mất kiểm soát. Nó cũng sợ hãi, thường xuyên phản ứng với tiếng ồn lớn và mọi người bằng cách thức rất bạo lực. Tuy nhiên, khi Justin bước vào phòng, Mark trở nên trầm lặng và ngồi bệt xuống sàn. Có vẻ như Mark cảm thấy an toàn khi nhìn thấy Justin, bởi vì anh ấy cảm thấy rằng Justin giống người chủ cũ của mình, Kyle. Cuối cùng, gia đình Justin cũng quyết định đưa Mark về nhà chăm sóc. Nhận thấy Mark thiếu kiểm soát và không an toàn khi để trong nhà, họ quyết định để Mark ở ngoài sân vườn bên ngoài nhà. Đêm đầu tiên, Mark hú như chó sói được mùa và sủa rất nhiều vào ban đêm, khiến hàng xóm và gia đình khó chịu vì mất ngủ. Kyle luôn ở bên cạnh Mark khi ở trại huấn luyện trong quân đội, và Mark cũng muốn ở cạnh cậu chủ Justin chứ không phải chú chó cái nào khác. Ba mẹ yêu cầu Justin rời khỏi chiếc giường ấm áp để đi xem chú chó mới của gia đình. Justin đâu thể ngờ rằng, bắt đầu từ đây, một là anh cho Mark ngủ chung giường, hai là anh phải đi ngủ bờ ngủ bụi cùng cậu ta. Vậy Mark mới ưng cái bụng. Trong khi Justin đang ngủ lăn quay ra đất, Mark lại gần canh tranh ngủ. Khi Justin thức dậy vào sáng hôm sau, anh đã gặp thằng bạn Tree, nhỏ Carmen cùng các bạn đạp xe đến nhà tìm. Carmen yêu chó, và cô đã đề nghị giúp Justin điều khiển và huấn luyện Mark. Một lúc sau, Carmen và Tree đến nhà chơi. Gái tới nhà, chàng trai mới như Justin cố gắng ăn diện thật là bảnh tỏn. Anh chàng muốn gây ấn tượng tốt với cô nàng Carmen đây mà. Sau đó, Carmen bắt đầu đưa ra một số lời khuyên về cách đến gần một con chó và cách khiến nó nghe lời. Sau nhiều giờ tập luyện, Justin đã có thể khiến Mark đi bên cạnh. Mẹ Justin hiếu khách mời họ ở lại ăn tối. Vào bữa tối, mẹ Justin lại không kìm được cảm xúc khi nhớ về người con trai mới mất, bà lại khóc nức nở khiến cả nhà buồn thêm. Bỗng nhiên, mọi người nghe thấy tiếng sủa của Mark ầm ĩ bên ngoài, và rồi chuông cửa vang lên. Thằng bạn mất dạy Tyler vừa xuất ngủ về,
anh ta nói với cha mẹ Justin rằng anh ấy trở về nhà để chữa trị sau chấn thương. Mọi người rất vui mừng khi gặp lại người bạn thân của con trai, họ hỏi về tình hình lúc anh còn ở chiến trường. Tyler trả lời rằng anh ấy bị thương trong một trận chiến và hiện đang hồi phục ở nhà. Cha của Justin, Jay, mời Tyler đến tham dự lễ quốc khánh sắp đến cùng gia đình. Cả nhà bác rất muốn con đến tham gia cùng gia đình, nhìn thấy con ta như thấy lại con trai mình vậy đó. Tyler giả vờ quan tâm đến chú chó Mark, khi anh lại gần, Mark đã vô cùng tức giận. Nó biết rõ Tyler chính là thủ phạm gây ra cái chết của chủ mình. Con chó bắt đầu sủa và gầm gừ. Thậm chí, Mark còn giật đứt dây xích của mình và cố gắng cắn Tyler, nhưng Justin và Carmen đã ở đó để ngăn anh ta lại. Mark vẫn chưa quên những gì đã xảy ra trước đó và đang cố gắng trả thù Tyler. Ngày hôm sau, Justin đưa Mark đến một công viên xe đạp, nơi anh dành thời gian cho bạn bè của mình. Mark luôn đi cạnh Justin khi cậu chủ nhỏ đi lang thang quanh khu vực. Sau khi đi công viên về, Justin rất ngạc nhiên khi nhìn thấy một cái lồng sắt chắc chắn ở sân trước của nhà mình. Nó được đặt ở đó bởi Jay, để Mark sẽ không thể làm tổn thương bất kỳ ai khác, như cách nó đã làm với Tyler ngày trước. Thật tội nghiệp Mark. Cả gia đình sau đó đã cùng nhau đi diễu hành trong ngày 4 tháng 7, là ngày quốc khánh của Mỹ. Trong khi những người khác ở lại để thưởng thức pháo hoa, Justin nhận ra rằng Mark đã bị bỏ lại một mình và quay lại đón chú chó. Khi về đến nhà, Justin thấy Mark rất sợ hãi khi nghe tiếng pháo hoa nổ giòn tan trên bầu trời, nhưng nó không thể di chuyển ra khỏi lồng. Có vẻ như tiếng nổ gợi nhắc cho chú chó trung thành Mark nhớ về ngày mà cậu chủ Kyle đã mất. Justin ngồi bên cạnh Mark trong lồng để giúp nó bình tĩnh trở lại. Vì không hay biết gì nguyên nhân cái chết của con trai, cha của Justin đã tin tưởng nhờ Tyler làm việc giúp nhà mình khi cả gia đình ra ngoài có việc. Trong một cuộc trò chuyện, Jay hỏi Tyler về nguyên nhân cái chết của Kyle. Tên xấu xa Tyler đã nói dối rằng sự ngu si của Mark đã làm hại chủ nó. Tyler nói dối và nói rằng đó là lỗi của Mark vì không nghe lời anh ta và đi vào khu vực nguy hiểm. Tin vào những lời dối trá đó, cha của Justin đã tức giận chĩa súng vào Mark, ông muốn trả thù cho con trai. May mắn thay, Justin đã đến đúng lúc và ngăn anh ta lại. Không tin lời, Tyler nói, Justin đến thăm trại chó quân sự để hỏi về Mark. Một trong những người bạn trong quân đội của Kyle nói với anh rằng Mark là con chó được huấn luyện tốt nhất trong trại của họ và không bao giờ có thể làm Kyle bị thương. Justin đến nhà bọn bạn, anh nhờ Carmen cho mượn đầu đĩa DVD của gia đình để xem những thước phim mà trại huấn luyện chó gửi cho anh. Trong video, Mark chào hỏi và lắng nghe Kyle như một con chó ngoan, và Justin không còn nghi ngờ rằng Mark đã không nghe lời Kyle. Trong khi đó, một trong những người anh em họ khác của Tree, Emilio, người có liên hệ với một băng đảng, đã gặp Justin và ép buộc cậu phải đưa cho anh ta một trò chơi mới vừa được phát hành. Trong khi họ đang trò chuyện, Justin thấy Emilio nhận được cuộc gọi từ Tyler và trở nên nghi ngờ. Ngay sau khi Emilio rời đi, Mark và Justin bắt đầu đi theo anh ta. Họ theo anh ta đến một phần của khu rừng, nơi Justin nhìn thấy Tyler gặp Emilio. Đột nhiên, bọn côn đồ người Ý đến cùng một địa điểm, mua vũ khí từ Tyler. Tyler đã buôn lậu vũ khí từ Afghanistan và bán chúng ở Mỹ. Khi cả bọn đang bí mật giao dịch thì hai con chó hung thần của bọn người kia phát hiện ra sự hiện diện của Justin và Mark. Bọn nó lập tức lao đến chỗ họ. Justin đạp xe bỏ chạy. Mặc dù đối phương đông hơn, Mark vẫn đánh bại được hai con chó hung dữ và bỏ chạy cùng Justin. Khi đang đạp xe, Justin đã va phải một tảng đá và bay vèo xuống mương. Vì thế, Justin đành dùng lăng bari bộ của đoàn dự chạy bộ xuyên qua khu rừng rậm rạp. May mắn thay, cả hai đều đến được đường cao tốc, nơi một người phụ nữ tốt bụng đã đưa họ về nhà. Khi lững thững bước vào nhà, Justin nhìn thấy Tyler và cảnh sát trưởng đang nói chuyện với bố mẹ mình ở đó. Vô cùng ngạc nhiên khi thấy họ ở đó. Thì ra, bọn họ tìm thấy chiếc xe đạp của cậu ta bỏ lại. Tyler đã nhìn thấy Justin trong rừng với chiếc xe đạp của anh ta và đoán rằng anh ta đã nhìn thấy họ buôn bán vũ khí bất hợp pháp. Tyler sau đó nói với Justin rằng anh ấy cần nói chuyện riêng với cậu ta. Sau nhiều lời đe dọa, Justin trở nên sợ hãi cho sự an toàn của anh ấy và gia đình mình. Cậu đồng ý giữ im lặng và để Mark đi. Sau đó, gã cảnh sát trưởng đồng bọn của Tyler giả vờ rằng tay anh ta bị thương và nói rằng chính Mark là thủ phạm. Anh ta nói với bố mẹ Justin rằng họ nên đưa Mark đi vì chú chó này là một phần tử nguy hiểm cho xã hội. Không lâu sau, Mark tội nghiệp lại được đưa đến nơi trú ẩn dành cho chó. Quay về chốn xưa, Mark lại quay về với cách cư xử hoang dã. Sau khi tấn công các nhân viên bảo vệ, Mark bỏ chạy khỏi nơi giam giữ. Cũng vào buổi tối hôm đó, nhận thấy con trai có vẻ kỳ lạ, Jay đã cố gắng bắt chuyện với Justin. Sợ hãi lời đe dọa của bọn xấu, Justin không nói gì với bố mình. Đêm đó, Jay đen đủi bắt gặp tại trận bọn người xấu xa đang di chuyển vũ khí đi bán. Anh bị bọn xấu bắt giữ. Ở nhà, Justin nhìn thấy Mark bên ngoài, chú chó thông minh đã tự tìm đường về lại nhà. Pamela và Justin rất vui khi nhìn thấy Mark. Ngay sau đó, cả nhà nhận được tin nhắn kỳ lạ từ hộp thư thoại rằng cha của Justin sẽ ở lại cabin săn bắn của họ vào đêm đó. Thực tế, nhà Justin chả có cái ngôi nhà săn bắn nào cả. Mấy cha nội này, nói dối mà cũng tào lao nữa, giấu đầu lấy đuôi cả mà. Bây giờ, phải dựa vào tài đánh hơi của Mark thôi.
Chú chó đã dẫn mọi người đến nơi cha Justin đã ở, tại đơn vị lưu trữ. Khi đến đó, họ phát hiện ra rằng ổ khóa đã bị phá, Mark đã đánh hơi thấy nó và chỉ ra rằng nó đã bị hỏng. Khi Justin gặp các bạn mình, anh ấy ngay lập tức đưa Mark đến nhà của họ và nói với họ về việc bố anh ấy đang mất tích. Các bạn anh quyết định nhào vô giúp một tay. Đông người nhiều ý kiến vậy tìm mới lâu, nhầm, tìm mới nhanh chứ. Tyler và nhóm của anh ta đang bắt giữ dây trong xe của họ ở một khu rừng vắng vẻ. Justin và nhóm bạn lang thang đã trải qua một đêm lang bạt và cuối cùng cũng đến được nơi cần tìm đúng lúc mặt trời mọc. Trong khi Carmen đi gọi cảnh sát, Justin và Tree ở lại theo dõi bọn người xấu. Thật không may, những con chó thuộc nhóm của Tyler lại đánh hơi được Justin và những người bạn. Bọn chúng nhen nhanh lao về phía bọn trẻ. Đâu dễ vậy hai cu, Mark lao ra cản đường bọn chúng, muốn táp thì cũng phải bước qua xác anh cái đã. Mark đã dũng mãnh đánh bại hai con chó đen ác ôn côn đồ. Bên này là chó đánh nhau, bên kia người cũng oánh nhau. Dây nhân lúc bọn người kia không để ý đã tấn công và tẩu thoát được. Hai cha con hội ngộ và cả bọn quyết định chia nhau ra để chạy cho dễ. Gã cảnh sát biến chất lao xe đi tìm kiếm. Ngay khi nhìn thấy dây, anh đã cố gắng chạy qua nhưng dây đã bắn trúng chiếc xe khiến nó lao xuống gầm cầu và bốc cháy. Chú chó thông minh trung thành Mark cuối cùng bị bắt bởi Tyler. Tyler thất vọng vì vụ làm ăn bất thành và tội ác của mình đã bị phanh phui. Anh ta chĩa súng và định làm gỏi Mark. Chú chó nhanh nhẹn nhảy bổ lên người Tyler, khiến cả hao rơi khỏi cây cầu xuống dòng sông bên dưới. Sau một hồi chiến đấu, Mark đã trả được mối thù cho người chủ của mình. Tất cả những kẻ xấu xa đều bị cảnh sát bắt giữ. Ra thăm mộ anh trai, Justin cảm ơn Kyle vì đã để lại cho cậu ấy một chú chó giống như Mark. Khi Justin về đến nhà, anh thấy những người bạn đang ở trong nhà cùng mẹ mình. Họ nấu ăn tối và chờ anh về. Mark đã thật sự trở thành một thành viên của gia đình này. Có vẻ như bọn họ sẽ không cần sử dụng đến chiếc lồng nữa. Mong là mọi người sẽ thích bộ phim này. Xem xong thì cả nhà cho em xin một đăng ký, cộng một like nhé. Cảm ơn và bye bye cả nhà. Hẹn sớm hội ngộ trong những tóm tắt phim sau.